Good morning, everyone. Chào quý vị. Thank you for coming. Cảm ơn quý vị đến tham dự cái buổi nói pháp ngày hôm nay. Today is special. Look at this beautiful thing that they have ready for tomorrow's Vesak. What a beautiful vase. What is this? Huh? Sound is low. It should be on. People complain all the time. The TV station complain I speak too softly. How about now? Is it okay? Louder? Still need louder? How about now? This is how Master Hsin Chu does some audio check. Hello. 1, 2, 3, 4, 5. Turn off the lights. It's nothing that important. Don't worry. It's no big deal. I've been teaching meditation, Chan meditation for maybe about over 10 years now. Thầy dạy thiền hơn 10 năm rồi. And my master, where I came from, my late teacher, Mirabo YongHua, Ngài Tiền Hoa, in the Chan class, you sit for an hour and there is a 20-minute talk. That's how I was trained. Cái hệ thống Ngài Tiền Hoa đó, thì chúng ta ngồi 1 tiếng đồng hồ, xong rồi pháp 20 phút. But I decided to go to talk for an hour because I realized talking is the more important part of meditation. Rồi thầy quyết định lúc dạy thiền thì nói pháp 1 tiếng đồng hồ thay vì 20 phút. Tại cái phần nói pháp phần quan trọng nhất của thiền. I realized that I didn't have the guidance that I was when I was practicing meditation. Lúc thầy tu, thầy không có được hướng dẫn. So I struggle a lot. Thầy khó khăn dễ sợ, khổ nhọc dễ sợ. And I sat there for years and wondering about whether I'm doing something right or not. Thầy ngồi rất nhiều năm, mấy năm trời, ngồi suy nghĩ, cứ thắc mắc hoài. You know, it comes back and haunted me for several years. Am I doing this right? Ngồi mà cứ thắc mắc là mấy năm trời luôn, không biết mình làm đúng hay làm sai. And I asked, when I had problems, I asked my elder Dharma brothers, his disciples. Lúc thầy có vấn đề đó, thì hỏi mấy cái ông sư huynh đó, thì they couldn't answer me, họ trả lời không được. And later on, somehow I looked out and I never gave up. May mắn là không bỏ cuộc. And I resolved my own questions one after another. Tự động, tự giải quyết những vấn đề của mình từ từ. And I realized that if I had someone to tell me since day one
I wouldn't have to waste so many years practicing or exploring, experimenting. Thầy mới thấy rằng là nếu như mà lúc đầu mình tu mà có người dẫn đường cho mình thì mình đỡ tốn thì giờ dễ sợ lắm. Không cần phải phí thì giờ mà nghiên cứu này nọ, thử này thử nọ. So I discovered things from experimentation. Okay, so therefore I realized if I showed you why I understand, you can progress a lot quicker. Bây giờ thầy mới quyết định nếu mà thầy bỏ thì giờ giảng cái gì nghe thì cái vị đỡ tốn thì giờ hơn. And in particular, what we are teaching you, nhất là chúng tôi dạy cái vị đó, is what is called truthfully the Wei-yang markless Chan. Cái chúng tôi dạy cái vị đó thực sự là cái thiền vô tướng của dòng Quy Ngữ. Okay, and it will be a long time before you understand what it means, but còn lâu cái vị mới hiểu được cái ý nghĩa của cái này. But that's truly what it is. Nó là như vậy đó. It's Wu Xiang Chan. Okay, cái đó là thiền vô tướng. Okay. All right. So I did some calculation. Thầy suy nghĩ lại. So typically the last, let's say we've been teaching for 10 years, and we basically every weekend we talk for an hour, mỗi tuần nói chuyện, and nói nó pháp đi 1 tiếng đồng hồ. And then there's a Chan Chi, so it's about 7 weeks to 10 weeks worth. Còn có thiền thất. So we're talking about 20 years worth of instructions in Chan. Thì nói một cách thực tế, thì đã dạy thiền đã tương đương khoảng chừng 20 năm rồi. Okay. And yet today I decided that in honor of Vesak, the Buddha's birthday, năm nay quyết định trong cái dịp của lễ Tam Phật này, Vesak này, thì dạy về cái thăm thời đầu, I start talking about Hua Tou. Okay. Hua Tou is truly a Mahayana Dharma. Is a Mahayana method. How do we go from here? How come it's nothing? Okay. In other words, the Hinayana Buddhism does not have Hua Tou. They don't dare touch Hua Tou. Thực thật, bên Nguyên Thủy họ không có cái tham thoại đầu, họ không dám đụng cái tham thoại đầu. Why not? Tại sao không có? It's because it is a way of practice for low level. Okay, cái tham thoại đầu có thể cho người trình độ rất là thấp, all the way to the highest level. Well, not quite the highest. Cho tới trình độ rất là cao. And what we call highest level is enlightenment. Cái cao đó chúng tôi gọi là cái giác ngộ. All right. So the methodology can handle a low level to very very high level. Okay. Thành ra cái phương pháp này đó có thể giúp người ta đạt những kết quả từ trình độ thấp cho tới trình độ rất rất là cao. All right. In Buddhism, we stress meditation because that's the quickest way to attain enlightenment. Trong cái Phật giáo mình chú trọng cái thiền là tại vì thiền là pháp môn mà lẹ nhất để mà đắc cái giác ngộ. Partner is nothing better, nothing quicker, more methodical, more sound, more important than Chan meditation. Cái thiền Phật giáo mình chú trọng cái thiền tông là tại vì cái thiền tông là phương pháp mà quan trọng nhất, lẹ nhất để đắc giác ngộ. Okay. And so
So over the years, since I learned my Chan from the Chinese, my teacher is Chinese. Thầy nói cái vị biết cái thiền của thầy học là từ ông sư phụ là người Tàu. So I honestly I don't know much about Indian meditation before they brought it to China. Thành thật nói cái vị nói cho rõ ràng, cái thiền tông về cái bên xứ Ấn Độ thầy không có biết. Cho tới khi mà Ấn Độ đem qua xứ Tàu thì mới được học xứ Tàu. So what I learned is from a Chinese. I don't know about Sanskrit teachings on meditation because I don't know Sanskrit. Thầy không biết cái từ tiếng Phạn, thành ra thầy không biết cái thiền tiếng Phạn là sao. Okay, so I have no idea. Yes. So the externalist dharmas like the Guru or Taoist. Did you? Since you have the picture of that thing, did the lady pick it up? The picture of that guy, the book, the externalist, the icky one. You still have it? Bring it out. This is not to be captured on the internet. We're not here to criticize people. We're here to discuss the way of practice, okay? Meditation practice, spiritual practices. I'm not interested in criticizing teachers because that's the last thing that I want to do. Mình nói là bàn về cái pháp chứ không phải bàn về cái người. Cái người ông thầy là chuyện của quý vị, không phải chuyện của thầy, chuyện của thầy. Okay? So the extent. What's the question again? So in some of previous lectures, you said if the teacher, regardless of the method, if the teacher's method leads you to not to be able to enlighten or not the direction, you will define that as working with Dharma versus truth into Dharma. So okay, show them this guy. It's just so okay. Yeah, don't capture it on TV. Okay. Do you see this guy here? Okay. One of the people who came to our temple quite often brought this here as a gift. I knew about this guy about 5 years ago, and now he came out with this very thick book here. I'm sure some of you recognize him. No, he didn't come here. He wouldn't dare come here. It's not for everyone. These people who aren't interested in coming here. Okay? Okay, now put it away, because if they don't pick it up, I will burn that. Because I don't want to help disseminate this kind of deviant stuff. That's a very, very deviant guy. And I don't know about you, but I look at his picture and it's this disgust, this ickiness, arose in me immediately. I said, oh my God, the energy is so bad. Okay, that's the difference. In Mahayana, in Buddhism, the energy we bring about is give you peace and bliss and calm. Okay, after you get used to it, then you see the other type of energy of the other teachers. You can tell you don't get along. That's why we don't tolerate. I don't tolerate these types of things. It's clouding up the teachings. Cái thiền chúng ta đó đem lại cái an lạc, đem lại cái sự tịnh tâm. Còn cái thiền của ngoại đạo nó đem lại cái sự xung đột, đem lại cái sự dao động của tâm của quý vị. Thầy nhìn cái hình của cái ông này, cái tâm mình khó chịu dễ sợ lắm. Tâm thầy nhìn mà thấy là tởm dễ sợ lắm. Okay. Cái năng lực nó rất là tởm. Okay. All right. Yes. So some of the externalist practice, they still can increase their samadhi level up to certain level. Up to 8, yes. Yeah. But then because the methodology doesn't provide any way to go beyond the 8th level of samadhi,
Yes, but you don't say that because it's offensive to them. Yeah, you don't say it. Okay. So the point here is the non-Buddhist teachers, non-Buddhist meditation methods. That's it, transcendental. You heard of transcendental meditation? Yes? TM, okay? That's non-Buddhist. The highest level they reach is 8th samadhi. Okay. Bên ngoại đạo tôi có những cái thiền, cái pháp môn thiền chẳng hạn như TM, Transcendental Meditation, cao nhất là được cái bát định. All non-Buddhists, the highest they reach is 8th. That's it. Okay? But do not, be careful not to belittle them, because even at 8th, it's still higher than most of the monks and nuns, Buddhist monks and nuns. So there's no point of offending them, okay, and getting in trouble. Mặc dù là họ bát định thôi, nhưng để thiệt ra là cái trình độ bát định nó còn cao hơn là đại đa số những thầy và cô. Tại mình nên chọc họ làm cái gì? Okay, chọc nó. You won't be able to handle their ire. Chọc nó giận phiền lắm. Okay. Quý vị phiền lắm. Okay. So what is the distinction? Why is it important? Tại sao nó quan trọng? I give you the analogy of the difference between Buddhist and non-Buddhist. Để cho cái ví dụ của cái thiền ngoại đạo với thiền Phật giáo mình. Okay. Why do we distinguish about 8th samadhi or higher? Tại sao mình phân biệt giữa cái bát định thật là cao hơn? Okay. It's the analogy is like you will build a 10-story building. Okay. Quý vị xây được 8-story building, phải xây được cái nhà lầu 8 tầng. Alright? You meet all the code requirements. I know about requirements because I have to deal with a lot of that recently. Để biết về mấy cái điều kiện, điều lệ, luật dễ sợ. Tại dạo này đang sửa chữa chùa nó lộn xộn như vậy. And that means that you have a foundation that's strong enough for you to build up to 8 stories. Có nghĩa quý vị phải xây cái nền móng cho tới đủ chắc để mà xây lên được 8 cái tầng lầu luôn. Can you go to 9th? Absolutely not. Khi quý vị có cái nền móng, once you build your foundation, okay, you can go up to 8. You don't want to build up to 9 or 10, 11, 12. You'll be in big trouble. Thì quý vị cái nền móng của nhà quý vị đã xây được 8 tầng. Thì nếu như quý vị muốn xây đến lần thứ 9, lầu thứ 9, lầu thứ 10 đó, là không nên xây, tại có thể nó sập. Okay? That's the analogy. That's why it matters the methodology you use, you practice, because the non-Buddhist practices, they can help you build, let's say, a foundation for up to 8 samadhi. But for higher, they cannot. Similarly, nói một cách trắng trợn, ở bên ngoại đạo họ giúp quý vị xây cái nền tảng để lên được cái bát định thôi. Cao hơn họ xây cái nền tảng, cái nền móng quý vị nó xây cao không có nổi. Cũng tương tự như vậy. Bên nguyên thủy đó thì giúp quý vị xây cái nền móng cho tới A La Hán, Bích Chi Phật, lên cao nữa không được. Similarly, the Hinayana, they help you build a foundation up to 4th level of Arhat, 4th stage Arhat or Pratyeka Buddha. Higher, they cannot. Okay? Thành ra cái nền tảng mà bên nguyên thủy cũng vậy, người ta giúp quý vị xây tới A La Hán quả, tới Bích Chi Phật quả, xây cao lên là bắt đầu lũng củng này, không được rồi đó. Okay? Whereas this Hua Tou here is method of practice. They build a huge foundation. Cái hoa tham thảo đầu là cái phương pháp luyện của Đại Thừa, giúp quý vị xây cái nền tảng to dễ sợ, it's humongous. Okay? So you can build small loads, slowly. The more you practice, the foundation gets stronger and stronger and stronger. Thành càng tu tham đầu càng ngày càng lâu, thì cái nền tảng cái vị nó càng lớn, càng to, càng cứng ra. Okay? Just like everything else, the foundation is key to growth. Okay? Thành cái nền tảng rất quan trọng cho cái tương lai của quý vị. Okay? Không thể nào lơ mơ cái chuyện đó được. Okay? So, thành ra cái tam tòa đầu quý vị càng ngày càng tu đó, khi cái nền tảng quý vị nó càng ngày nó càng to, nó càng cứng lên.
Okay, I repeat. You practice Hua Tou here, you practice Mahayana methodologies, your foundation gets bigger and stronger as you improve. Any questions? You know, in another aspect, look at it. Một cách khác, nói cách khác. Okay. You go all the way to the top. Thì quý vị tới cái độ tột đỉnh luôn. Let's say that some of you has potential to practice all the way. Okay. Vì nói cao xa hơn một tí. Chẳng hạn một số người quý vị có thể tu tới được tột đỉnh luôn. Okay. What's the requirement up there? Muốn tới đó phải cần cái gì? That maybe that you require, what's required up there is goodness. Trên đó nó cần cái thiện, cần cái tốt. That's why, do you remember the externalists that I showed you the picture? That's not goodness. You will not be able to rise very high. Because going far requires you to be a good person in your heart. Okay? The strength of your foundation is built upon the goodness of your heart. Thì nói lại, những cái người mà hình hồi nãy thì cho cái hình ở ngoài đào, quý vị thấy đó đó, cái người đó cái người đó tâm tà, thành ra nó đi xa không được. Thành nó nói cách khác, nó ngược lại. Nếu quý vị muốn đi thiệt xa đó, cái nền tảng quý vị nó phải dựa trên cái sự tốt thiện của tâm quý vị. Không có cái tốt thiện đi xa không được. Okay? Any questions about this? Yes. So, if people practice Hua Tou doesn't mean automatically they all have strong foundation according to the teacher. They have to improve, of course. Okay. So As they improve, see, I accept keywords in this. As they improve, the foundation gets stronger and bigger. it doesn't matter what teacher and how they do it. Okay, thì nhắc lại là khi mà thu tham thọ đầu hoặc là bất cứ cái pháp môn nào đó, đại thừa nào đó, khi quý vị tiến bộ thì cái nền tảng của ngài nó càng to ra. Doesn't matter which Dharma door you use. As you improve, your foundation gets stronger and bigger. Is it clear? So don't be attached to any particular Dharma. Thành cái đại thừa cái dòng chúng ta nó không có chấp vào bất cứ pháp gì hết. In our lineage, we're not attached to any Dharma door. Okay. Any other questions? Okay. Now, in the history of the Chinese Chan meditation, trong cái lịch sử người Tàu đó, that I learned from, unfortunately, they made a big deal. They make a big deal out of Hua Tou. Thì sao cả họ trong lịch sử cái thiền tông người Tàu đó, cái thời của thầy đó, thì họ thấy họ coi tham thọ đầu chuyện ghê gớm. This, you know, to the point where cho đến độ the Vietnamese have some Vietnamese monk who are going around teaching people Hua Tou, which he does not understand at all. He passed away anyway already. Chẳng hạn bên Việt Nam có ông sư đi dạy tham thọ đầu, ông đã qua đời rồi, hòa thượng qua đời rồi, và ông không biết gì về tham thọ đầu. So these people read some books in Chinese. He's Chinese Vietnamese, so could, you know, and then he taught Hua Tou because no one else understood Hua Tou. Because most of the Vietnamese don't know Chinese or are mostly Hinayana roots. Việt Nam thì có ông sư đó là tại ông biết tiếng Tàu, thành ra ông đọc tiếng Tàu, sách Tàu ra, ông dịch ra tiếng Việt, ông giảng người Việt, mà người Việt cái căn cơ người Việt thiệt sự là tiểu thừa nhiều hơn là đại thừa, sự thật là vậy. Okay. So he confused the picture of the Hua Tou. He confused me for a long time. Ông sư đó làm thầy cũng mê muội thời gian rất là lâu. And then the Taiwanese are even worse. Người Đài Loan còn tệ hơn nữa. There are many Taiwanese teachers who teach Hua Tou. Có nhiều ông sư Đài Loan nổi tiếng, and some of them are pretty famous, pretty rich, pretty powerful. Có những sư giàu mà nổi tiếng mà
mà ảnh hưởng rất là lớn. They teach Hua Tou and they don't understand Hua Tou, không hiểu tham thờ đầu mà dạy tham thờ đầu. Levels too low, trình độ thấp quá. Okay, for them to be able to understand Hua Tou, meaning they practice Hua Tou their entire life and they really made no progress. Tu cả đời tham thờ đầu mà không có tiến bộ hết. Therefore, they use the word, the name Hua Tou to impress the donors and so forth. And you don't know any better. The donors don't know any better. Bên bên Đài Loan đó, mấy người thí chủ người ta không biết trắng với đen, thành ra họ hiểu lầm về cái tham thờ đầu. It's unfortunate because it makes it creates even more confusion about Hua Tou. Nó tạo nhiều cái vấn đề hơn về tham thờ đầu. Okay, that's mentioned the Japanese. Japanese learn Hua Tou from a Chinese. Người Nhật học về tham thờ đầu từ bên Tàu. Okay, the Asian Buddhism is basically revolves around the Chinese Buddhism. Bên Á Châu đó thì cái đại thừa đó ở xứ Tàu. And therefore the Japanese had to go to China to learn the Hua Tou. Bên Nhật phải qua bên Tàu để học cái tham thờ đầu. And they popularized the word Koan, right? Koan. Người Tàu ta dùng cái danh từ Koan, which is from Chinese called Gung An. Từ cái chữ Tàu là công án. Okay, and we owe the popularity of the Hua Tou or the Koan to the Japanese in the Western world. Thành cái người công lao người Nhật đem cái quan niệm, cái khái niệm là công án cho qua cái thế giới người Tây phương này. So that's their contribution. But in terms of practicing the Koan, the public records, they are not. They again, it's a lot of words, a lot of noises, but then very little substance. No substance, you ask me. Để người Nhật á, ta có cái, so they are attached to marks. Okay, thành họ the Japanese. They learn from the Chinese and they understand, they reach a certain level. This is my personal opinion again, okay? Please take it with a grain of salt. Nói cái này thầy nói cho vui vậy thôi, nghe cho vui vậy thôi. Quý vị không nên tin 100%, okay? Thì người Nhật ta qua bên Tàu, nó học người Tàu. Learn the Buddhism from Chinese. Learn Chan from Chinese. Brought back the country. Người Nhật học cái thiền với người Tàu, học cái tham thờ đầu người Tàu, đem về xứ Nhật của họ. And they somehow let it evolve into something that has marks. Okay, that's for the culture. In the culture, it permeates the culture. You see the Zen gardens, the Zen arranging of flowers and so forth. Okay, that's attachment to marks. I like it. I happen to like the Zen garden. I happen to like the Zen flower arrangements. But it's not Chan. It's a Chan with marks. Okay? Thành ra người Nhật ta học xong ta về ta tạo ra những cái vườn của Nhật, cái cắm hoa của Nhật. Thì cái đó là cái hay lắm, rất là hay. Thì thích những cái chuyện đó. Nhưng để cái đó là cái thiền, tôi tự cái thiền mà gốc đó là gốc của cái chấp tướng. Okay? Alright, so the Hua Tou is not quite there either. Cái tham thờ đầu vẫn chưa tu tới nơi tới chỗ. Okay, and then we went to Korea a couple of months ago. Chúng tôi qua Đà Hàn vài tháng vừa qua. And their Buddhism is that when you meditate, the prevailing methodology is Hua Tou. Okay, thì bên Đà Hàn thì họ thiền tham thờ đầu. And that is why
And they're very dedicated meditation practitioners. Cái truyền thống của Phật giáo người Nhật rất là chú trọng cái thiền, rất là tu hành. And that's what's remarkable about Korean Buddhism. Cái đó là cái đặc điểm của cái truyền thống Phật giáo người Đại Hàn. They're very traditional. And so traditionally they always emphasize the Hua Tou. Thì truyền thống Phật giáo người Đại Hàn họ chú trọng cái tham thờ đầu. So that's why I met so many monks who in the meditation retreats for many years, gặp nhiều ông sư đã nhập thất nhiều năm. And it shows because they are reach arhat level to 1 to 4. Họ nhập thất nhiều năm thành họ trình độ họ tới từ sơ quả tới tứ quả là which is a lot of them, nhiều người lắm, many of them. Okay, but I hope to come back and find more monks. Because those types of monks are very hard to find. Thầy hy vọng sau tương lai trở về Đại Hàn gặp nhiều sư khác. Tại cái hàng sư này khó gặp lắm. I hope they practice Hua Tou much higher level. Thầy hy vọng gặp những sư mà tu tham thờ đầu trình độ cao hơn một tí. Okay. Because enlightenment again, in Hua Tou, this Dharma door here brings you all the way to enlightenment, not just arhatships. Thầy cứ nhớ là cái phương pháp này nó chú trọng tới phải đem cái gì tới cái giác ngộ chứ không thể nào tới tứ quả a la hán, còn thấp quá. Okay, still too slow. Arhats is still too slow for Hua Tou. Okay, so what is Hua Tou here? What's Koan? What's the difference between Koan and Hua Tou? Thành sự khác biệt giữa tại sao cái gọi là thoại đầu với hoặc là cái công án hay gì. Okay. First of all, the Koan are or public records. Thì thứ nhất là cái công án hoặc là cái công án này. It's actually based on it's recorded interchanges between Chan masters and their students or their counterparts. Cái công án này thiệt sự họ ghi chép lại cái sự đối thoại giữa hai cái thiền sư hoặc thiền sư với người học trò của họ. Is that clear? Yes. How do they record it? Because usually it's a kind of private, and then they don't really. So why is it recorded? How is it recorded? Because usually it's private. And how do you get to us? Sao mình biết được? Is it accurate? Because I think like. Is it accurate? Nó có chính xác là không? The teacher and the student wouldn't care to record this. I don't know. Thầy không biết nó có chính xác là không. Okay. I'm just grateful it's recorded. Okay. I'm not a scholar. I'm not approaching Chan from a scholarly perspective. Okay. This is my bias. Thầy, okay, I'm no scholar. Thầy không phải là người học thức. I'm actually not that well educated. Thực ra cái học thức thầy nó rất là thấp. Okay. Compared to so many of you who have PhDs and so on. Nhiều người trong ngày today có tiến sĩ này nọ. I'm low level. Thì đồ học thức thầy rất là thấp. Okay. I'm glad I finished college. Thầy may mắn học xong rồi cái bằng cử nhân, mừng lắm. I'm so happy already. So I don't approach Chan from a scholarly perspective. Tại cái thiền của thầy không chú trọng về cái tri kiến, về cái học thức. Okay. I concentrate on results. Does it bring me to enlightenment, or is he enlightened? Or did his disciples who practiced Chan for him become enlightened? That's my gauge. That's my basis of comparison. Okay. Đối với thầy, cái tri thức không quan trọng. Đối với thầy coi thử là cái ông thầy của thầy đã giác ngộ chưa? Học trò của ông thầy học được huấn luyện, được thành đắc giác ngộ chưa? Cái đó mà quan trọng đối với thầy. It doesn't matter. It doesn't matter whether it's accurate or inaccurate. Đúng là sai. I don't know. Okay. And as long as it works, who cares?
Yes, nếu như mà nó có hiệu quả, even if it's wrong, nếu trường hợp nó ghi sai đi nữa, and yet it helps us become enlightened, so much better. Okay. Mà nếu mà nó ghi chép là sai nữa mà khiến giúp chúng ta đắc giác ngộ cũng là tốt như thường. Yes, it doesn't matter whether accurate or not accurate. Okay, whether it helps us or not, quan trọng là giúp mình hay không. But these are treasures. Personally, I find these, I believe them to be mostly accurate. Đối với cá nhân thầy thì nghĩ là đại đa số cái này nó rất là chính xác. And it's sometimes I enjoy reading these Koans. Đôi lúc I got lucky, I enjoy. I say, oh wow, this is cool. Wow, nhiều khi đọc những câu án là mình thấy có cái ý, cái thú vị ở trong đó. Okay, so it's fun for me. So that's my bias as well. Chan meditation is a lot of fun for me. Đó là cái chấp trước của thầy lần nữa, cái thiền nó có thú vị dễ sợ lắm, rất là thú vị. Okay. So what happened is, so in the past you have these great teachers. Trong quá khứ đó, great Chinese teachers, có những vị thiền sư giỏi dễ sợ lắm. Okay, đại thiền sư, and they have so much wisdom. Giỏi cho. Why they are the great? They're great not because they're famous. Đại thiền sư không phải họ nổi tiếng. Okay, just like today, there's many monks who are very, very famous. I can think of 2 or 3, maybe 4, and I don't feel that they are great teachers. Như cá nhân thầy thời đại này, có những người gọi là có những vị thiền sư rất là nổi tiếng, người thầy cũng coi họ là đại thiền trí thức. So I see these great teachers. They're great teachers to me because of the way they train their students. Okay. Đối với thầy, những cái vị đại thiền sư là nổi thì phục là tại vì không phải vì họ nổi tiếng nhiều người theo họ, mà tại vì thật sự là họ huấn luyện học trò hay quá đi. And one of them is my late teacher. Một cái vị đại thiền sư thầy biết là ngài Tiên Hóa. Okay, that's just for your reference. So you see these interchanges, these recorded things between their teacher and their counterparts or colleagues or their students. Thành ra cái công án là cái sự ghi chép lại, cái sự đối thoại giữa cái vị thiền sư với nhau hoặc là thiền sư với học trò của họ. Okay? And because this is a long story, so they condense it to one phrase only, which is called Hua Tou. So Koan and Hua Tou, that's a relationship. Cái sự về cái sự đối thoại đó, cái công án nó dài, thành họ chỉ thu hẹp lại còn một câu thôi, và cái câu đó gọi là thoại đầu. So far so good. And so that's a relationship. The Hua Tou is basically a condensed phrase of the Koan associated with it. Thành cái thoại đầu là chỉ là một cái câu mà nó that people use to practice. Instead of sitting there and say, oh, Master YongHua met with his disciple Heng Shu, he said, you know, so and so, Heng Shu said so and so, and YongHua said so and so, so and so. That's too long. Basically, condensed to one thing. Idiot, for example, is the phrase. Okay? So when you contemplate idiot, then you know what's happened between the two of them. Okay, for example. Okay. Thành ra chẳng hạn như ngài cái chuyện nó dài quá, thành ra dài dòng nó thu lại còn một câu thôi, đó gọi là cái thoại đầu. You contemplate that, quan cái đó. Okay, we need to move quickly because time is running out. We're running out of time. Hết thì giờ rồi. I'm so worried. How come I can't even? This is not working. Yeah. You're not working anymore. Okay. So what is Hua Tou then? Thành ra cái thoại đầu là gì? Hua Tou is actually literally is translated into word head or
That's in essence is a critical phrase of that lesson in Chan. Is that clear? It's confusing because people never explain to you this way. No one, it wasn't explained to me this way 20 years ago. Okay? Lúc trước 20 năm thầy mù mờ là tại vì không ai giảng theo một cách rõ ràng như vậy. Cái Hòa đầu chỉ là nó thu gọn lại cái câu chuyện thôi. Alright? But if you contemplate this Hua Tou, okay, this word head, mà khi cái vị quán, yeah, and we go to contemplation later, okay? Later, a little bit later. Do not jump the gun. Okay. Don't confuse me. Thì lát nữa thầy dạy giảng cái vị quán sao? Okay. Because I wondered about the word contemplation for many years as well. Thì cũng tốn nhiều năm suy nghĩ về cái quán này lắm. Okay. So what happened is this Hua Tou here. If you contemplate Hua Tou here, this Hua Tou here is actually refers to the origin, the source of the thought or word, the phrase that arises. So it's before that arises. Okay, word head meaning that the head of the word, meaning it's on top of the word, meaning before the word arises in your mind, in your mouth. What is that? Is that clear? Thành cái thoại đầu này nghĩa là gì? Thoại đầu có nghĩa trước khi quý vị phát cái ý, phát cái tư tưởng hoặc là dốt, hoặc là hay, hoặc là vô, hoặc là không này nọ đó, thì trước khi cái tư tưởng nó có đó thì cái đó là cái gì? So far so good. Any questions? So before you speak, before you're able to formulate the thought, what is that? That state before you're able to formulate. That is what the Hua Tou is going to help you discover that state of mind. Is it clear? Thành ra cái thoại đầu quý vị khi mà quý vị tham á, nó sẽ giúp quý vị phát giác được cái tâm của quý vị trước khi quý vị nói, trước khi quý vị phát ra cái tư tưởng. It's no big deal. If you don't understand, it's no big deal either. Quý vị không hiểu cũng không sao, hiểu cũng vậy. If you understand, it doesn't make any difference. Quý vị hiểu không chừng nó thôi, it doesn't matter. Trust me, it doesn't matter. I'm only elaborating this for you so that you cease to be impressed by all these so-called teachers and say, "Oh, I practice Hua Tou and I'm such a big deal." It's not. It's not a big deal. Okay, it's just one form of practice. That's all. Thầy giảng cái vị không phải để mà khiến cái vị mà mê muội thêm, hoặc là để giúp cái vị không bị người ta lòe. Tại vì cái tham từ đầu chỉ một cái pháp môn khác thôi, về thiền tông mình thôi. It's one of the many Chan Dhamma doors. It's no big deal. Trust me. Okay? So far so good? So this practice here, again, the Hua Tou is a special kind of practice that helps you discover your state of mind before a thought arises. Isn't that cool? Nói cách khác, cái thoại đầu là cái phương pháp rất đặc biệt, giúp quý vị thấy được cái tâm của quý vị trước khi cái tư tưởng nó khởi lên. Yes? For example, before you say, I like it. Okay? What is that state of mind before you formulate that thought? You don't know, right? Hiện bây giờ quý vị đâu biết trước khi mình khởi lên tư tưởng. Ghét. I love it. I hate it. Okay? So cute. Okay? Before that arises, what is the state of mind? Nói cách khác, trước khi tư tưởng nó khởi lên, tôi yêu, tôi ghét, tôi hận, tôi giận, thì cái tâm của quý vị nó ra sao? Để nó khiến khởi ra. Alright? Hua Tou enables you to see that. Tham tập giúp quý vị thấy được cái đó. So far so good? If you can see that, then you are enlightened. Nếu quý vị thấy được cái đó là quý vị đắc giác ngộ. Alright? That's all there is to it. That's why it's such a clever way. This is why these geniuses taught us the Hua Tou to help us become enlightened
by challenging us, challenging by piquing our curiosity. Okay, thành ra những cái vị thiền sư họ nâng thầy hay đến độ họ có cái tài, họ cái gì giúp chúng ta thấy được cái giác ngộ, đắc được giác ngộ dựa vào cái lòng thắc mắc của quý vị. Okay. So that's how it enables, this method enables looking to the nature, and they ask us to contemplate, which is asking open-ended question, lock brains in, and it makes us keep on contemplating that. It cannot be rationalized. Với quý vị là chỉ quán thôi, không phải là ngồi suy nghĩ. It's not about sitting there and thinking. Không phải ngồi đó mà suy nghĩ. Okay? That's what most people do. They sit there and they rationalize, they try to think. Let me see. He called me stupid. Maybe it's because I didn't brush my teeth this morning. Or is it because I look ugly? Or it could be that I, didn't close my garage. Okay, it's not there. You don't sit there and keep on and rationalize and thinking.ทั้งcái gì ngồi tham thiền và ngồi đó mà ngồi suy nghĩ tại sao ông thầy gọi tôi là dốt, cái câu là dốt là không, là tại vì sáng nay mình gì đó quên mặc áo quần hoặc là quên tô điểm. Okay, okay. But as you contemplate the nature of the contemplation, because it dwells on your curiosity, it generates doubt in your mind. Vì cái quán này nó khiến cái vị tạo cái nghi vấn ở trong đó. Okay, and the doubt there, that nature of doubt you have, determines the nature of your enlightenment. Và cái nghi đó nó liên quan tới cái giác ngộ quý vị. The bigger the doubt, the bigger the higher level of enlightenment. Nghi vấn cái này nó càng sâu đậm chừng nào thì cái trình độ giác ngộ quý vị càng cao chừng đấy. Is it clear? So doubt is very important. Nghi nó quan trọng. So far so good? Why is not working today? Okay? And time's running out, so we have a few more minutes, so we have to go through this very quickly. Okay. And what happens is that, so how do you contemplate? Quán là sao? Okay. Contemplation means that you focus on the phrase itself to the exclusion of everything else. Quán nghĩa là quý vị nghĩ tới, you think about the phrase. For example, next phrase I want to teach you is who's mindful of Buddha's name. Okay? That's the phrase. Chẳng hạn như cái câu chẳng hạn là ai là người niệm Phật. Okay? So what you do is you keep on repeating in your mind. That's what contemplation is. You repeat in your mind. Thì ngồi quán thì nó sao? Cái vị lập tới cái câu hỏi trong cái đầu của mình đó. Ai là người niệm Phật? Who is mindful the Buddha's name? Xế sư niệm Phật. And Korean, there you go. Cái sư phụ. Okay? Okay? So you keep on repeating that. Okay? As you repeat that, the extraneous thoughts arise. Khi mình quán như vậy, okay, thì có những tư tưởng khác nó xen vào. Yes, you say, what's for lunch today? Running out of time. Okay, so why don't we do that for a few minutes and see what I mean? Can we do it a few minutes? You want to? So what you do is let's contemplate this for now for a few minutes. All right? Does it make sense? Not just theory. Let's do it today, right now. Okay? Làm ngay lập tức. Okay? So what you do is you sit in full lotus. Okay? Hopefully. And then you put your hands together, like this, and this mudra here. And then you close your eyes. You open your eyes. You're like, I don't care what you do with your eyes, but I prefer to close my eyes. And then you formulate a thought. Who's mindful the Buddha's name, whether it's in English, Vietnamese, Chinese, Korean, Sri Lankan, Yiddish, I don't care. Okay, it doesn't matter. So you keep on. Let's do that for a few minutes. Shall we? Okay. Mình làm đi, ngồi niệm, coi là ai là người niệm Phật.
Cứ nhắm mắt lại, ngồi quán lên. So you repeat in your mind, okay, that phrase. Okay, I'm sorry you're running out of time. Hết thì giờ rồi. Okay, so I need to shorten this a little bit to explain to you. So contemplation simply means that you think about the phrase as at the exclusion of the other thoughts. Okay, thành quán là nhắc lại. Quán là cái vị chỉ suy nghĩ tới cái câu này thôi. Và những cái tư thế khác nó khởi lên. Lầm lờ, so you concentrate on that. So, for example, when you contemplate this, cái vị quán như vậy, you have to worry about breathing or not. Cái vị có lo tới thở là không? Do you? Of course not. Because if you stop breathing, you're dead already. You can't contemplate. Và cái vị mà ngừng thở là cái vị đã chết rồi, right? So why worry about breathing? Cái gì lo thở làm cái gì? You see that? So this methodology, you don't have to worry about breathing. Thành phương pháp này không cần thở. Yes. So if you chant Amitabha, like continuous like that, is that considered the same? No, it's different. No, this is who's. I explain more next week. Okay, there's a lot more. Okay, who you ask this question. I need more time to explain to you why the meaning of this phrase here. But we don't have enough time. So right now, today, all I have time for you is to show you the mechanics. Because I don't know about you, but for some people, when they say, who's mindful of the Buddha's name, then somehow you lock onto that thought and reduce the stress immediately. Thành quý vị thấy rất nhiều những người ta làm được á, cái vì khi mà ta quán cái chữ ai là người niệm Phật á, từ rồng á, okay, họ tinh thần nó bớt căng thẳng ngay lập tức. Yes or no? It's a difference right away. Okay, you forget about your stress. You have no more worries for those moments. Lúc quý vị làm như vậy đó, quý vị không còn cái căng thẳng tinh thần, không còn cái sự lo âu trong một vài giây phút đó thôi. That's how you reduce your stress right there. Okay? It really, really works. Okay? So that's all that means is contemplate is that follow that. Do not think. Don't try to rationalize. Okay? Any other thoughts is not welcome.
Thật ra quý vị chỉ lặp lại cái tư tưởng đó thôi. Tất cả những tư tưởng khác mình gạt qua hết. That is contemplation. Đó là quán. Is that clear? It's no clear. I cannot think of any clearer definition of contemplation that the Chinese Chan teachers use the word and no one really could explain to you clearly. Anh bên người Tàu thì giảng chữ quán, người Việt giảng chữ quán, không ai giảng gì một cách rõ ràng như vậy. Okay? Alright? This is not quite the same as you reciting a Buddha's name. It's quite different. Không phải là giống như niệm Phật đâu. It's totally different. The use is different. Because right here, there's a question. It's not a recitation, it's a question. You ask yourself a question. Mình đang hỏi một cái câu hỏi, chứ không phải mình đang niệm Phật. Okay? You're not reciting Buddha's name, you're not reciting the Bodhisattva's name, you're not reciting a mantra. Cái gì không phải niệm Phật, không phải niệm Bồ Tát, không phải niệm thần chú, but you're asking yourself a question. Is that clear? There's a question mark here. Okay? Nó có cái câu hỏi. Đây là một cái câu hỏi. The Hua Tou is a question. Hỏi đầu là một cái câu hỏi. Alright? So far so good? Okay. Thank you. That's it for today.